Những điều kỳ lạ về loài ngỗng. Đã nhiều năm, con người nuôi ngỗng trong nhà, giữ nhà. Họ đã đúc kết ra những điều thật là lạ, thật là khó giải thích được. Thứ nhất, về thức ăn. Ngỗng là loài gia cầm không ăn được các loài bò sát, lưỡng cư, côn trùng, cá tôm. Chúng thích nhất là ăn cỏ và lúa, hoặc là cơm trắng. Ngỗng là loài gia cầm ăn tạp. Ngoài ra, ngỗng cũng ăn từ cỏ tranh đến lục bình. Các loại thức ăn được sử dụng trong chăn nuôi của ngỗng bao gồm rau, bèo, cỏ, củ, quả, ngô, thóc, đậu tương, lạc, khoai lang, sắn củ bỏ vỏ, bí đỏ. Nếu trong thao chậu đựng thức ăn của ngỗng, chủ nuôi bỏ ít tôm cá vào, ngỗng sẽ không bao giờ đụng đến cái thao đó nữa, dù là sau đó không có tôm cá. Chủ nuôi cố tình chỉ cho ăn tôm cá hay thịt, thì ngỗng thà nhịn đói cả tháng rồi chết chứ nhất quyết không ăn. Chủ nuôi cố tình nhét thịt cá vào miệng của ngỗng hay trộn vào thức ăn khác, nó sẽ ói ra hết thức ăn. Loài ngỗng được mệnh danh là những chiếc máy xén cỏ vì chúng có khả năng ăn cỏ mạnh hơn cả những con bò. Mặc cho cỏ non hay cỏ già, chúng đều ăn rất tốt, và chúng còn ăn luôn cả rễ cỏ. Thứ hai, ngỗng có tánh linh rất cao. Ngỗng là con vật giữ nhà rất hay, nó chỉ quẩn quanh gần đấy, dù ngày hay đêm. Ngỗng là loài vật khá thông minh, vì vậy khi đi kiếm ăn, chúng có thể nhớ đường và tự tìm đường về nhà sau vài lần làm quen như con ngựa. Có thể dùng cụm từ ngỗng quen đường cũ thì cũng đúng. Người ta cho rằng ngỗng có tánh linh rất cao, nuôi chúng sẽ trừ tà, những oan hồn, vong linh không còn nữa. Con chó khi thấy người bên ngoài cổng nhà là sủa, còn ngỗng thì khi người lạ vào trong đất nhà của chủ, lúc ấy ngỗng mới kêu to. Khi nghe tiếng kêu càng dồn dập và mạnh mẽ thì chắc chắn có biến. Mảnh đất vong linh nhiều, chủ nhà sợ thì cứ nuôi ngỗng. Vài ngày thì ngỗng sẽ xua vong đi. Chó không biết có bão, còn ngỗng thì nghe được tần số rất thấp, cảm nhận độ ẩm tốt, hơi nước trong không khí, thời tiết biến chuyển rất tốt nên hay kêu và nhốn nháo. Một điều kỳ lạ nữa là khi ngỗng đẻ trứng, ngỗng được con mái ấp, còn con trống thì canh. Ngoài chủ ra, nếu ai đến gần cũng sẽ bị tấn công nếu đe dọa việc ấp trứng của chúng. Khi cầm trứng lên xem, trứng sẽ tự nhiên bị thối. Chủ nhà thường dùng cái chén để múc trứng lên, rồi để lại bên trong tổ nếu trứng bị lăn ra ngoài ổ. Chỉ có chủ nhà mới có quyền thân thiện với ngỗng. Người lạ thì luôn bị ngỗng tấn công. Đôi cánh của ngỗng quạt mạnh có thể gãy tay những đứa trẻ. Khi ngỗng mổ vào người, bao giờ cũng có vết bầm lâu tan. Cặp ngỗng rất chung tình. Nếu một con chết đi, con còn lại sẽ sống một mình đến chết. Khi chủ nhà muốn bán hay cho ngỗng con, dẫn người lạ vô xem và bắt ngay liền lúc đó. Chứ để qua đêm đến sáng thì lập tức tối đó ngỗng mẹ sẽ mổ chết hết đàn con, nhất quyết không cho con về tay của người khác. Số 3. Lợi ích của ngỗng. Mùi và tiếng của ngỗng kêu, nhất là rắn và chuột sẽ lánh xa ít nhất vài trăm mét. Phân của ngỗng được chủ nuôi rắc rải xung quanh giường, quanh nhà, sẽ đuổi được rắn, kể cả rắn hổ mang có mặt trăng trên đầu. Các loài cực độc khác như mái gầm, cặp nông, cặp nia cũng phải đều tránh xa. Bên cạnh đó, ngỗng thích ăn cỏ cây, chúng sẽ xử hết vườn cây cỏ của chủ nhà, nên nếu nuôi ngỗng thì rào lưới lại một khoảng, vừa cho ngỗng ở và bơi lội dưới ao, tắm rửa và rỉa lông. Khi ngỗng rụng lông, người ta đem rửa sạch phơi khô, rồi cất trong gói đầu nằm, rất tốt cho những giấc ngủ bình yên về tâm linh. Lông của ngỗng đem thui cháy vừa vừa, rồi tán nhuyễn ra, trị viêm tai, thối tai rất hay. Đó là bài thuốc dân gian truyền lại. Ở phương Tây, người ta thường dùng ngỗng để chế biến món ngỗng quay, pate để ăn trong những ngày lễ hội, nhất là trong đêm Giáng sinh để ăn mừng. Số 4. Loài ngỗng rất kỷ luật. Khi chúng bay theo đội hình chữ V, vì nếu bay như thế, khi một con ngỗng phía trước vỗ cánh,
Luồng gió sẽ đẩy về phía sau, tạo ra một lực đẩy cho con ngỗng bay sau, giúp cho nó tiết kiệm 71% sức lực cho mỗi con nếu so với việc bay tách đàn. Nếu có một con ngỗng bay lạc bầy, nó cũng hiểu việc không có bầy đàn, nó sẽ không thể một mình hoàn thành chuyến đi này. Khi con ngỗng đầu đàn mệt mỏi, nó sẽ bay xuống phía dưới và nhường vị trí dẫn đầu cho con khác. Nếu một con ngỗng bị bệnh hay bị thương rơi xuống, luôn luôn có 2 con ngỗng rời đàn đi theo con ngỗng đó để chăm sóc. Nếu con ngỗng đó khỏe lại, cả 3 sẽ cùng tìm một đàn mới bay qua để gia nhập đàn. Nếu con ngỗng đó chết đi, thì 2 con ngỗng kia sẽ nhập vào đàn mới để tiếp tục cuộc hành trình của mình.